Chiều buông, mặt trời đỏ rực như hòn than cháy dở. Cứ dùng dằng, nửa muốn lặn xuống đồng nước, nửa lại ráng chút nắng tàn, soi đường cho bầy cò vội vã xếp hình mũi tên bay về tổ. Giữa mênh mông sông nước, chiếc chòi canh rừng tràm hiện ra lẻ loi, dập dềnh. Vào mùa lũ, nước dâng cao 2-3 mét, có năm còn sâu hơn, biến những gò đất cao nơi dân cư tụ họp thành những hòn đảo nhỏ cô độc giữa biển nước. Gió bắt đầu thổi mát lạnh. Chiếc xuồng, đôi chân duy nhất của người dân vùng này, cứ chồng chành va vào cột chòi lột cột. Những chiếc cột khẳng khiu ấy cố bám chặt vào lòng đất ngập sâu, như đang gồng mình giữ cho căn chòi không bị sóng gió và sự cô đơn cuốn phăng đi. Thú thật, tôi đã cố tìm lấy một lý do để trụ lại nơi này dù chỉ một ngày, nhưng rồi phải lắc đầu chịu thua. Nếu không vì cái ý định tìm cảm hứng cho tản văn, đối thoại với núi rừng, chắc tôi đã bỏ cuộc từ lâu. Nhớ phố rồi à? Tiếng của ông ba, người lính già giữ rừng, vang lên, phá tan cái tĩnh mịch đang dần phủ xuống. Bóng tối sập xuống nhanh đến mức chẳng kịp thắp đèn. Trong ánh chiều chạng vạng, dàn đồng ca của lũ ếch nhái bắt đầu râm ran, xen lẫn tiếng chim đêm tao tác đi kiếm mồi. Chúng tôi ngồi bệt trên tấm đệm lát trải trên sàn tre thưa rết, nhìn xuyên qua kẽ sàn là thấy nước lấp loáng phía dưới. Mâm mồi dọn ra giản đơn mà đậm chất đồng quê. Mấy lá sen già đựng đầy bông điên điển, bông súng, rau muống và cả lá sen non. Trên bếp cà ràng, con cá lóc và đôi cá trê vàng cùng mấy con chuột đồng béo ngậy đang tỏa mùi thơm nức mũi. Kế bên là chén muối ớt sừng trâu đỏ rực, cay xè và chai rượu đế trong veo. Đêm về, gió lùa vào rừng tràm hun hút. Sau vài tuần rượu, ông ba bắt đầu tâm sự. Giọng ông thầm thì, khác hẳn cái vẻ hào sảng ban chiều. Đồng Tháp mình làm gì có núi mà đối thoại con ơi. Muốn tìm cái oai hùng, huyền thoại của rừng thiên nước độc, phải ra Trường Sơn, về miền Đông hay lên Mã Đà Sơn Cước. Ở đó mới có những chuyến săn trầm, những trận dây bắt tội phạm ly kỳ. Còn ở đây chỉ có rừng tràm này thôi. Rồi ông kể về cái nhịp thở của rừng. Từ tháng 7 đến tháng 11, rừng mở lòng đón dòng nước Mekong tràn về. Cá tôm theo nước vào trú ngụ. Đến cuối năm, người ta đóng cống giữ nước để phòng hỏa hoạn và nuôi dưỡng thủy sản. Rừng ngập phèn này chẳng có thú lớn, chỉ toàn chuột, sóc, khỉ, rắn rùa và lũ chim chóc. Nhưng chính bầy cò, quắm, bìm bịp, le le cùng lũ cá linh, cá rô, cá thác lác đã dệt nên một bản giao hưởng thiên nhiên nuôi sống cả vùng đồng bằng này suốt mùa nước nổi. Gió đồng miên man thổi, mang theo lời tự tình của đất đai. Gió lướt qua cánh đồng sen súng, làm những chiếc lá lắc lư như cô gái quê phất phơ tà áo bà ba vẫy chào. Gió làm trái gáo chín rụng lủm bủm xuống nước, rồi biến mất vào rừng tràm bạt ngàn. Chỉ còn lại tiếng ong bướm rì rào sau một ngày mệt mỏi. Câu chuyện đến lúc này bắt đầu vô đề. Tôi mừng thầm vì tìm được tư liệu quý, nhưng vẫn phải giữ vẻ mặt trầm ngâm để nghe tiếp. Người dân xứ này là vậy, đã tin, đã thương thì ruột gan có bao nhiêu cũng móc ra kể hết. Và rồi cao trào ập đến. Không gian như đông cứng lại khi đôi bàn tay run rẩy của ông ba ấn lên phím đàn thùng lõm đã trầy trụa. Tiếng đàn cất lên, nghẹn ngào. Nếu có gì xảy ra, mày nhớ mang tao về rừng quê nha. Về Tràm Chim, Gáo Dòng hay bất cứ đâu trên đất Đồng Tháp này, để tao còn được nghe tiếng chim kêu, cá quẩy, nghe tiếng gió thổi qua tán tràm. Dứt câu vòng cổ, ông ba cầm chén rượu cùng cái cốt vào chiếc chén để không bên cạnh từ nãy đến giờ. Hình như ông khóc. Ông nhớ bạn, nhớ rừng. Làm sao mà không nhớ cho được. Nhớ cái mùi khói đốt đồng, mùi bùn non ngai ngái. Nhớ những chiều chim bay rợp trời. Và nhớ cả những ngày trân mình chờ dặt giữa rừng già biên giới, mặc cho mũi bu đầy người. Chiến trường năm ấy đâu chỉ có súng đạn,
mà còn có những đêm mưa dầm lạnh buốt ở Preven, những lần hành quân bùn đất nhão nhoẹt ở Siem Reap. Ở đó, người bạn thân nhất của ông đã gối đầu lên ba lô mà ước: sau này hết chiến tranh, tao với mày về quê dựng chòi giữ rừng, giữ lấy nước cho chim trời về đậu. Tao không sợ chết, chỉ sợ mai này người ta phá hết rừng, quê mình chẳng còn gì. Người bạn ấy đã nằm lại ở chiến trường, chỉ kịp nắm tay ông thều thào lời trăn trối cuối cùng: nhớ mang tao về rừng quê nha. Rừng với ông giờ đây không chỉ là cây, là cá. Rừng là xương máu, là lời thề với người đã khuất. Mất rừng là mất quê hương, là mất đi chính mình. Tiếng đàn của ông cứ thế ai oán, thổn thức, như đang gọi linh hồn đồng đội về quay quần bên chén rượu đế đêm nay. Hãy về, đồng đội ơi! Người lính chiến, mãi đôi mươi. Về đây, điếu thuốc lào, ấm chè chốt, hồn nhiên nụ cười. Bạn bè, đồng đội, người thân, ôm nhau nước mắt chan hòa. Biên cương, hình bóng quê nhà. Viết lách gì nổi nữa đây? Nước mắt tôi trào ra, rơi lã chả như mưa trôi tuột trên lá tràm. Tôi khóc như một đứa trẻ. Khóc vì cái không khí liêu trai, khi những chén rượu rót đầy từ đầu buổi vẫn chưa cạn, cứ chao nhẹ mỗi khi có cơn gió lùa qua, như thể những người lính năm xưa vừa ghé lại, cột xuồng vào cột chòi mà nói: tụi tao tới trễ. Tôi khóc vì tiếng đàn mộc mạc mà thấm đẫm tâm tình, làm tim tôi thắt lại. Và khóc vì nỗi xấu hổ của một gã thanh niên, sức dài vai rộng, nhưng lại quá nhỏ bé trước sự cô đơn. Trong khi đó, người lính già này vẫn tình nguyện ở lại đây, giữa đồng không mong quạnh, chỉ để giữ một lời hứa, giữ một màu xanh cho đời, và giữ lấy linh hồn của những đồng đội đã mãi mãi gửi lại tuổi thanh xuân nơi rừng thẳm.